Mến chào các bạn, chào mừng đến với kênh Sắc Màu Diệu Kỳ. Kênh mang đến những video vẽ tranh tô màu làm tranh cát rực rỡ và khám phá chủ đề nghệ thuật màu sắc dễ thương dễ làm. Ngày hôm nay, kênh Sắc Màu Diệu Kỳ mời các bạn cùng khám phá đại dương xanh và tô màu tranh cát, một bạn rùa và ba bạn cá xinh đẹp. Và bây giờ các bạn làm cùng Sắc Màu Diệu Kỳ nhé.
Và đây là thành quả của bức tranh ngày hôm nay. Kênh Sắc Màu Diệu Kỳ mời các bạn cùng xem. Video đến đây là kết thúc. Kênh Sắc Màu Diệu Kỳ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Nếu thích video này thì hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ cho Sắc Màu Diệu Kỳ nhé.